và Quốc Thuận. Xin chào mừng quý vị đã đến với chương trình Vợ Chồng Son. Bé nào mà nó xinh mà nó bốc lửa chứ vậy, hấp dẫn quá. Quá vô duyên luôn. Tại vì em nhào cho em nói cũng sổ sàng lắm. Nhưng mà mặc dù em ghét nhưng mà trong lòng không phải. Kính thưa quý vị, chương trình Vợ Chồng Son rất vui mừng được sự đồng hành của bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm. Và bây giờ xin mời quý vị dành một tràng pháo tay đón chào cặp vợ chồng thứ nhất. Chào hai em. Hai em có thấy hồi hộp, có cảm thấy căng thẳng gì không? Dạ không. Chú rể có không? Dạ một chút à. Một chút luôn. Thôi cho một tràng pháo tay cho thôi. chú rể. Cái một chút cho nó biến mất đi. Rồi, xin mời hai em giới thiệu về mình. Em là Mai Bảo An, là 26 tuổi, hiện đang là kỹ thuật viên cơ khí. Còn em? Em là Nguyễn Ngọc Phương Linh, năm nay 25 tuổi, đang làm nhân viên văn phòng công ty Nhật. Lần đầu tiên các em gặp nhau là ở đâu? Cách đây 6 năm là lúc đó là em theo bạn em qua bên trường đại học Hublit, là lúc đó giờ em đang học bên đó. Cái em vào ngồi trước, cái đột nhiên cái em thấy một cô bé vào trễ. Cái em nói trời ơi, sao bé nào mà nó xinh mà nó bốc lửa chứ vậy, nên hấp dẫn quá. Lúc đó là em tính phóng qua, em xin làm quen rồi, nhưng bị cản trở nên không qua được. Là lúc đó thầy đang dạy, nhưng mà tới khi hết tiết thì không có ai cản trở được nữa. Phóng qua liền. Phóng qua liền. Em Rồi. xin ngay số điện thoại và Yahoo liền luôn. Cái ấn tượng đầu tiên về cái anh chàng mà anh phóng vô mình đó là sao? Rất là vô duyên. Mê gái trắng trợn. Dạ. Bạn này gặp bạn này là gục ngã liền đúng không? Dạ, gặp là chết liền đấy. Chết liền, trong khi bạn này ấn tượng đầu tiên là bạn này vô duyên quá. Quá Dạ. vô duyên luôn. Tại vì em nhào cho em nói cũng sổ sàng lắm. Mà nói sao em có nhớ câu nói của anh không? Hết vô lực khổ. Trời ơi. Nào là sao body em sexy thế. Tự nhiên nói gặp người ta mà ăn vậy phải vô duyên. Cũng may bà chưa lột guốc bà quánh đó. Nhưng mà mặc dù em ghét nhưng mà trong lòng không phải. Em vẫn thích người ta khen mình nhớ đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi bao lâu thì các bạn yêu nhau? Dạ, ngay tối đó luôn đó chứ. Sao hơi sốc vậy đó? Dạ đúng rồi. Dạ em yêu anh trước luôn á. Ủa sao vậy? Em cái câu chuyện này nó ngộ nghĩnh. Dạ, nó hấp Ông dẫn. có sốc không à? Trưa đó là em xin số điện thoại, thì xong là chiều đó về là cái đầu em chat, cái đó em dò trúng đài bạn này là thích tiểu thuyết của Kim Dung rồi đó. Kiếm Cái hiệp. kiếm hiệp đâu. Đó, bạn này bà thích Tiêu Phong. Cái thế là em diễn giải cho trò em một bụng Kim Dung luôn à. Thế là em Tiêu Phong Dò trúng đài. Rồi bà này tiêu luôn. Dạ. Rồi dính luôn. Kiểu tỏ tình không phải Dạ. soái ca Hàn Quốc mà Dạ. là kiểu tỏ tình theo kiểu kiếm hiệp phu nhân Dạ. phu quân các thứ. Em nói Thế là gục ngã lúc nào Dạ, không em phải. nói là Nhớ cái câu nào mà khiến cổ ấn tượng? dạ em nói là phu nhân này à, vậy bây giờ nàng có thằng lòng làm nương tử của ta không đó hả? Đó, đúng rồi. Rồi á, Nương tử nói như thế nào vậy? trả lời sao? Nói dạ thiếp bằng lòng đó mà. Tôi ghét mà. Rồi đêm đó là dính luôn. Dạ, từ đó tụi em quen nhau Là rồi. sáng hôm sau là nắm tay. Là sáng hôm sau là em chạy lên nhà bạn này, em rước bạn này đi học. Từ quận 7 chạy lên quận dạ, 12. nhà em ở ngay chỗ nhà bè. Trời ơi trời ơi. Dạ. Sao dữ vậy? Dạ, thì đó 4 tháng trời là đeo dính vậy luôn á. Vậy đó hả? Dạ. 4 tháng. Rồi là 4 tháng sau là cưới luôn. Dạ không, lúc đó là em ngỏ lời cưới. Rồi xong rồi 2 tháng sau nữa là cưới, là quen 6 tháng. Là Quen 6 6 tháng. tháng là Dạ. cưới. Dạ. Cưới này được coi như cũng Dạ. Mấy 5 năm rồi. 5 năm rồi. Dạ. Dạ. Ồ. Cái lúc yêu thương nhau á, cái khó khăn trở ngại nhất là đoạn đường xa hay là còn cái gì trở ngại nữa không? Trời ơi quá trời luôn. Dạ. Ba mẹ em á cấm không có cho quen anh này. Tại Lý vì do? nói là ngoại hình không có đẹp, rồi lại này nọ các thứ, rồi Đang xa sinh nhà viên nữa. xa. Đó sợ mai mốt bà lỡ mà có thương quá rồi lấy rồi sao mà về thăm ba mẹ. Thế Sao? là không có cho quen, rồi cấm cản, rồi không có cho tiền em đi học luôn. Rồi bắt thu là điện phải thoại luôn. có người chở, rồi tịch thu điện thoại các thứ, rồi kiểm soát điện thoại đó giờ không bao giờ quản lý mà tự nhiên giờ quản lý. Rồi làm sao các bạn vượt qua được những cái khó khăn đó? Cứ trốn vậy xong rồi cái em mới nói là thôi vậy hai đứa mình lấy nhau đi, để ba mẹ khỏi cản nữa, rồi cũng đỡ phải đường xa nữa. Rồi cái bà này mới nói là giờ quen mà mẹ còn cấm vậy sao cưới được. Rồi thế là em bài kế ra. Kế gì? Giả bộ có bầu, thật sự là không có. Ồ. Em mới về em nói thôi mẹ ơi, giờ con lỡ con có cốt nhục của anh ấy rồi. Cốt nhục. Cái sai đúng văn Đó. của Đúng văn Kim Giờ giờ thôi giờ ba mẹ đừng có cấm cản nữa. Ba mẹ nói, không phải chó tao. Rồi sao Đó cuối cùng? rồi cái xong rồi thì cũng quỳ gối năn nỉ van xin lại lục Lại các lục. thứ đủ các kiểu. Dạ. 3 ngày. Còn ông này cũng chai mặt lên Lại lên luôn. lại Dạ, lục lên luôn, năn nỉ luôn. van xin luôn. Giờ thiệt là thảm quá hả? Dạ. Dạ thảm lắm. Bao lâu thì nhà phụ ổn rồi? 3 ngày đó mà. Dạ, tại vì đó em mời ba mẹ em lên nói chuyện thì cũng nói qua rồi mới đồng ý. Bây giờ là ba mẹ em đã biết là tụi em gạt là có bầu hay là bữa nay mới biết? Chắc Chắc từ hôm nay sẽ biết đó. Bây giờ bữa nay là Chết hết rồi rồi á đó. Mũi à.
Hay à. Nhưng mà bây giờ cũng xong rồi. Rồi bây giờ thì sau khi mà ở với nhau rồi thì bây giờ là em có vỡ mộng gì? Trời ơi quá trời luôn. Trời ơi quá trời. Để em từ từ em liệt kê cho anh chị nghe. Cưới về nha, phát hiện ra là ngủ ngáy nè, mà ngáy theo bài nhạc mà tấu luôn. Trời ơi. Đó. Chúng Rồi bè thứ luôn nhất- đúng không? Bè luôn, có bè luôn, giờ có bè là thằng con em nó bè. Đó. Thằng con nghe luôn. Nhạc trưởng kia nhạc phụ nhà. Rồi ha, không ngủ thì thôi mà ngủ một cái là ngủ như chết. Coi như cháy nhà hay là động đất hay là sóng thần gì cũng không cần biết. Cái đó là ngủ ngon Coi đó. như là ngủ mà Ngủ sâu, lăn dạ. mà diện tích mà 16m50 là cũng không có đủ cho ổng Trời luôn. ơi, tả ghê quá. Đó vậy á. Hình dung luôn rồi đó. Đó mà ngủ mà nhiều khi Dạ. nha, nửa đêm giật mình vậy thấy ông đè con luôn. Ngoài cái gáy ra còn cái gì? Dạ có chứ. Ví dụ như ăn mà cái món gì mà thích á là ăn mà giống như là ăn xong là chết luôn á. Chứ không phải ăn xong để sống nữa. Ngon là phải ăn chứ. Cái giờ món ăn ngon mà bây giờ mình ăn là mình phải đã phải ói ra luôn mới ngưng. Đó Sống cũng thì gì ăn thì cũng phải ăn gì để như sống vậy thôi. cho Dạ, nên là đúng bây rồi. giờ cái người mới mập như vậy. Ngày xưa em là rất là Như cân đó. body ngày xưa rất là đẹp chứ bộ. Mà tại vì từ hồi mà lấy vợ xong rồi đó, cái vợ có em bé phải mua đồ cho vợ ăn bồi bổ mà. Thế là em dư thì em ăn phụ chứ bỏ uổng. Đúng rồi. Thế là vợ bao nhiêu ký thì em bấy nhiêu thôi. Dạ, cái chuyện mập mập nó có ảnh hưởng đến một số cái Có chứ, ảnh hưởng quá nhiều. trời luôn, Dạ, mất ví dụ hứng. đó. Ai mất hứng? sao? Chồng mất hứng hay vợ mất hứng? Mất hứng thì sao? Em mất hứng. Rồi giờ tới em đi. Dạ. Mà xã em chắc đâu có tính xấu gì đúng không? Dạ. Xấu nhiều em ấy chứ. Nghi ngờ, hoang tưởng ghê lắm. Ví dụ em đi làm mà về trễ thì nghĩ em đi đâu đó đi luôn rồi không muốn về á. Giống như em nói là 9 giờ về nha, mà giờ 9 giờ 1 phút về là em nói 1 phút đó ghé qua hôn con nào cái mới về đúng không? Mà em có tin chắc chắn luôn cái điều đó không? Hay là cái đó em muốn giỡn chơi với chồng thôi? Em nói vậy biết thôi. là không có đâu, mà giống như em Thích vậy đúng không? thích áp lực gì đó. Dạ. Giống như thích hỏi ông cho con trả lời sao đúng không? Dạ. Kiểu như vậy. Kiểu mà thích áp đặt rồi á. Vợ em có phải là người nóng tính không? Trời ơi, giờ em nóng tính dạ ghê hồn luôn á chứ. Ra đường người ta chạy lạng á, tự nhiên quay qua chửi người ta, sân si chửi người ta luôn. Nói trời ơi, mặt có lạng chúng mình đâu, chúng người khác cũng chửi luôn. Nói chạy Có nào sao? bị ta chửi lại không? Chửi có bị người ta chửi lại chứ. Đúng rồi, vậy là nghĩa hiệp mà. Cái Dạ đâu- đúng rồi. Đúng rồi, mình Dạ, ra dạ, ngoài đúng đường rồi, mình rồi, nói chuyện bất bình Đó mình là là ảnh tay hưởng tương trợ chứ đúng ảnh không? hưởng kiếm Dạ. hiệp đó. Đúng Dạ, rồi. đúng rồi. Chuyện, Đúng rồi, trong tốt, đó là tốt. trong lúc cãi lộn vợ em có khi nào mà vừa động khẩu mà vừa động thủ luôn không? Trời ơi, hoài luôn á. Tại vì em toàn ngồi im không à, cho nó yên. Còn anh? Rồi cái thì em không trả lời quất em luôn. Vậy hả? Xài kiếm hay Em xài võ cây? công đầy mình Dạ, mà. không. Xài kiếm hay xài cây? Củ hay âm là bạch xài cúc tay? chảo. Mà củ qua mình cúc chảo dán lòng thành bắt trưởng gì là quăng hết. Trời ơi. Đó. Trưởng riết người đầy thẹo, tại bữa nay là vậy á, chứ bữa nào mà tập gym mà thấy mở ra là người đầy thẹo. Là làm Vậy gì? hả? Quạo Nhéo hả? Dạ thì củ Đó, âm bạch củ cúc ăn chảo là cúc cứ chảo. Wow, dứt nhất dương chỉ chọt Dạ. chọt chọt. Trời ơi, Đó, thấy ghê quá. Thương em quá. Cắn Em luôn mà. đúng là 13 bến nước. Thôi bây giờ em mong muốn vợ em thay đổi điều gì? lớn chút xíu, bớt trẻ con một chút, chững chạc một xíu. Ủa em đâu có trẻ con đâu, em tiểu thư mà. Đó là Lớn bớt rồi. đó là bớt tiểu thư một xíu, lớn chút xíu. Em tiểu thư Dạ. mà em Bả đâu không có trẻ con đâu. bả tuổi thơ à. Dạ. Nhưng dễ thương Ở mà. gì nữa? Ở gì? Như đó là em nghĩ là gia đình đủ hạnh phúc rồi. Còn có tiểu thơ. Phải giảm cân thì chuyện vợ chồng nó mới tốt, mà chuyện vợ chồng nó mới tốt thì là nó mới làm cho cái cuộc sống hôn nhân nó mới tốt, đúng không? Đó, thứ nhất là phải giảm cân. Giảm cân. Thứ hai á, đàn ông một chút xíu, bản lĩnh chút xíu, kiểu như là đừng gì cũng nghe lời vợ, gì cũng hỏi vợ hết trơn, tự mình quyết định. Đại Em hội làm vợ nghề làm. gì chị quên rồi? Em là kỹ thuật viên cơ khí. Kỹ thuật viên cơ khí. Dạ. Em làm cho công ty của Nhật, nhưng mà sắp tới là em đi Nhật làm. Ồ, Bao lâu? Dạ chắc khoảng 1-2 tháng nữa là em đi. Nhưng mà em có đi với chồng không? Dạ không, 1 năm nữa mới đi. Như vậy là sắp tới là cô tiểu thư này sẽ phải xa chồng. Bay qua đúng được. rồi. Vậy thì trước khi em lên đường sang Nhật em có muốn nói gì với vợ em không? tức là em phải mượn cái chương trình này nè để Dạ, mà em em nói nhắn vợ, để ví dụ như em có đi qua bển á, cái vợ em có nhớ lên YouTube mở ra Dạ. xem cái nghe lại chồng nhắn Đúng mình vậy. cái gì. Dạ. Đó. Dạ thì em cũng nói chung là anh cũng mượn chương trình Vợ Chồng Son này, anh cũng muốn nói với vợ là bao nhiêu năm qua là vợ cũng đã cực khổ và sống không có giàu sang với anh rồi, thì anh hứa anh sẽ cố gắng mang cho vợ một cuộc sống mà như tiểu thư như thời mà ba mẹ vợ đã làm cho vợ. Đó lại lót đường. Có dặn vợ ở nhà Có dặn chăm sóc con như thế nào không? Dặn luôn, tranh thủ dặn đứng luôn. lên nói đi. Mình hứa Dạ. thì bây giờ mình phải muốn vợ mình có trách nhiệm như nào với con Dạ em mình đứng kế chứ. bên vợ em nói cho Dạ. vợ. Ừ. Ôm cũng được, muốn Dạ, làm thì thôi cứ em làm. nắm tay. Thì vợ ở nhà cố gắng chăm con, mọi thứ đằng sau là có anh hết. Em thì em cũng hứa với anh là em bớt tiểu thư đi, em sẽ chững chạc lên, em sẽ là dâu thảo, mẹ tốt, vợ hiền,
Để anh yên tâm, anh xây dựng hạnh phúc cho hai đứa mình nhé. Ai da, Một cái chục. ai da, thiệt tình. Bây giờ lão bà muốn chúc hai đứa hả? 100 năm hạnh phúc hả? Dạ. Rồi mau đoàn tụ hả? Dạ, đa tạ, đa tạ. Ai da. Một ngày nào đó anh sẽ che chở và lo cho em suốt đời. Anh này cũng tâm lý, em cũng siêu siêu lòng à. Mấy chị nói là này không có chắc chắn. Và bây giờ thì xin mời quý vị, chúng ta hãy dành một tràng pháo tay để cùng gặp gỡ với cặp vợ chồng tiếp theo. Rồi, xin mời hai em giới thiệu về mình. Dạ, chào anh Quốc Thịnh, chào chị Hồng Vân. Em tên là Ngô Hoàng Đại Long, 30 tuổi, là nghiên cứu viên. Đó. Ngô Hoàng Đại Long, tôi Dạ. là Ngô Đặng Hồng Vân. Vậy là tụi mình dạ. trùng nhánh, trùng chi gì đó. đó. Tôi là Tô Hòa Thuận. Xin chào anh Rồng Lớn. Còn em? Em tên là Trần Thị Phương Yến, dạ năm nay 27 tuổi. Em là nhân viên dược. Một người là một con chim yến, một Dạ. người là một con rồng. Dạ. Thế thì chuyện tình giữa con chim yến và con rồng như thế nào? Dạ, để em kể thì lúc đó là em bị thất tình. Em gái của em giới thiệu em là có một cái cô bạn cũng rất là đẹp, cũng đang thất tình. Thôi thì anh hai làm quen thử với cô ấy đi. Rồi sau đó cô này thì cũng nhắn tin hỏi thăm, rồi mình cũng nhắn tin qua lại. Rồi cái quyết định đi đến gặp cô ấy coi như thế nào. Và ngay lần đầu tiên gặp cô ấy thì em chỉ nói có một câu, mà câu đó đi theo suốt đời với em. Câu gì? Dạ, em nói là một ngày nào đó anh sẽ che chở và lo cho em suốt đời. Dạ. Rất là ngôn tình. Nói chuyện rất là rộng Dạ. lớn. Che chở đúng không? Đúng không? Cái người mà ta cầm chịch lớn ta mới dám nói điều đó chứ. Dạ. Rồi, thế thì con chim yến nghe câu đó xong cái phản ứng của em như thế nào? Lúc mà gặp anh này nè, anh này cũng tâm lý nên em cũng siêu siêu lòng à. Rồi, đến khi nào thì mới siêu luôn? Khoảng 1 năm sau. Điều gì ở Yến mà khiến em phải nói một cái câu mà gọi là chở che và Thật ra thì ngay lần đầu gặp nhau thì thấy cô ấy rất là trắng trẻo, xinh đẹp, cao ráo mà lại cùng quê nữa. Thì cái đó là một trong những cái điểm mà em thấy là em quý mến và em nói bộc phát từ trong cái tấm lòng của mình. Dạ. Và khi yêu nhau thì có cái gì khó khăn không? Có khó khăn với không? tình yêu của bạn? Rất là nhiều ạ. Tại sao khó khăn? Bên vợ em lúc bấy giờ, tức là mấy bà chị á, là không có chấp nhận em. Tại vì ông trai mà đen nè, xấu nè, lại chưa có cái sự nghiệp gì nữa mà đã tốt nghiệp đại học rồi. Nên mấy chị nói là này không có chắc chắn, cũng thấy hơi buồn, hơi Đó là chạnh về lòng. phía bên nhà vợ. Thế Dạ. còn nhà em có đồng ý vợ em không? Hỏi Yến nè. Dạ, lúc đó anh đang học thạc sĩ. Ba chồng mới nói là thôi đợi anh Long học xong thạc sĩ rồi mới tính chuyện đám cưới. Coi như là lúc đó ba chưa chịu đó, nhưng mà vẫn Dạ. làm Không đám- chịu, bên ba mẹ em không ai chịu. không Coi ai như là chịu. hai bên không ai chịu ai. Rồi làm sao làm đám cưới? Dạ thì mẹ của vợ em thì nói với mấy chị á là củi tre thì dễ nấu mà Chồng xấu. chồng xấu thì dễ xài. Cho nên là mẹ đồng ý chấp nhận con quen, nhưng mà con phải nói với gia đình là bỏ cao gì đó. Thì nhưng mà ba em thì hơi căng. Cho nên là không biết sao cái mới đi với một bạn, nó quen với một cái bạn, mà cái bạn đó thì đã một đời chồng rồi, mà hai người đó cũng yêu nhau cũng mãnh liệt nữa. Cái lúc đó em nói mình sát bên gì không, mình giữ không được thì mình rất là dở. Cho nên là đêm đó là em về viết một bức thư, viết kể dài rất là nhiều trang giấy, rồi hứa, rồi cam kết, rồi này kia. Thì ba mẹ hai bên bác cam kết 6 tháng sau mới được phép cưới. Thôi gì cũng vui, cũng coi như là Dạ. mình đạt Nói được chung là cái cuối cùng- mong muốn của mình rồi. Nhưng mà bây giờ thì cha mẹ hai bên đã vui vẻ hết tất cả với con dâu với chàng rể rồi đúng không? Dạ Còn bây giờ những ổn hết. Thôi bây giờ là Dạ. đã xong rồi, còn lại là hai đứa thôi. Dạ. Là sau hôn nhân nè, vợ Kể chuyện thấy vui thương đi. chồng không? Coi như là chồng vì Vì- quá yêu vì mình tất á, cả. đã vượt qua rất là nhiều những cái khó khăn để đến được với mình á, thì Giống chắc chắn như- là sau khi lấy nhau rồi chắc là ảnh không có cái điều gì mà để em phải giống như cái câu đầu tiên anh gặp em anh nói đó là nghe là anh sẽ có đúng là che cho chở không? Dạ, anh cũng có nhiều tật xấu lắm anh. em. Hả? Bây giờ mình kể tật xấu đi em. Mình kể cho ông cười lại coi. Đó. Dạ, ảnh không biết sửa điện nước, nhà ống nước hay là bóng đèn hư cái để đó vậy. Cũ Ủa rồi. sao em nói anh vậy? Đâu phải ông nào biết làm mấy đó đâu. Không biết nè, anh đâu biết nè. Coi như không biết làm cơ khí nè. Dạ. Rồi gì nữa nè. Gì nữa? Dạ, lúc mới cưới về á, ảnh ham vui lắm. Ảnh đi chơi mà ảnh nói dối em. Bữa đó là hăm mấy Tết á, trưa em nghỉ trưa ăn tiếng á, em định là chạy nhà ăn cơm với ảnh cho ảnh vui để ở nhà mình buồn. Chạy về nhà thấy đi đâu mất tiêu rồi. Mà gọi điện á hỏi anh đang ở đâu vậy? Tôi đang ở nhà nè.
Xong cái tắt máy luôn. Cái là nói dối đúng nói không? dối. Chồng em á là một cái người như đúng cái từ cái người đã hy sinh để có được cái gia đình như thế này, thì chắc có lẽ anh ấy sẽ không bao giờ giữ một cái gì bí mật của riêng mình, đúng không? Dạ không có. Lúc hai đứa dọn về ở chung á thì ảnh có đem theo một cái rương. Ảnh dặn với em á là cái này á, đồ riêng của anh, em đừng có mở nha. Em á, tật em thì tò mò. Ảnh đi làm không ở nhà, cái em ở nhà em Khui. em khui ra. Rồi bí mật trong đó là gì? Ở trong đó có hình bạn gái cũ nè, rồi thư nè. Nói chung là không phải một cô đâu mà nhiều cô lắm. Ai chà, rồi sao? Dạ em tức lắm. Ông dặn em là đừng có mở, rồi không lẽ giờ mình nói mình mở ra mình thấy đó rồi cũng kỳ. Cái mà tức quá ngủ không được. Xong cái nửa đêm 11 giờ á, em kêu anh dậy mở gương ra, bắt rồi lấy hình lấy thư rồi đem đốt hết. Rồi có giận không? Dạ đốt xong hết giận. Vậy lúc đó là chồng cũng phải nghe theo để mở rương đúng không? Nghe nhưng mà buồn lắm anh, tại vì cái tính của em nó có một cái rất là lạ, đó là em thích có gì đó nó bí mật, nó có gì đó giống như một sự riêng tư của một người đàn ông vậy đó. Em không thích bị tổn thương, nhưng mà lúc đó tại thương vợ quá cho nên là hy sinh luôn. Nhưng mà tiếc lắm, tại vì có những cái thư mà từ thời tiểu học em còn giữ lại, tại vì cái đó là một cái kỷ niệm mà phải nói là ngay cả thời đại bây giờ đâu có ai còn sử dụng thư nữa đâu, bây giờ tiếc ghê. Em đừng có nói cái rương đó là cái rương bí mật, hiểu không? Tại vì em đã nói cái rương bí mật thì bà này bà biết rồi mà em không đốt thì bây giờ bên này bị tổn thương nặng hơn, đúng không? Cái kia tao nói nè em ơi, cái rương đó em mở cho cô đi, mở đi bảo đảm mà không mở. Rồi còn gì nữa không? Dạ hết. Để lòng. Con rồng kể tội con chim nè. Vợ em là tính khí nó hơi thất thường, tức là ví dụ như nóng cái gì là nóng dữ lắm, nóng luôn, nóng giống như là đổ xăng đổ lửa vô vậy. Nóng là nóng bất chấp luôn á, không có kiềm chế được cái cảm xúc được. Dạ, nhiều khi em cũng sợ lắm, sợ gây ra nguy hiểm. Với hai nữa là em không thích cằn nhằn. Ví dụ như em có cái tật là như vậy nè, em ở trong nhà vệ sinh là em đọc sách, ngồi riêng tư cũng đọc sách thì đừng có gõ, đừng có can thiệp vô, tại vì em là dân nghiên cứu mà, cho nên là em có những cái nhiều người khi ngồi trong cái chỗ đó mình phiêu lắm á. Em như vậy đó, cái gõ không hoài, xong cái tới chừng ra sao cái nhằn, nghe em mệt quá. Em muốn nó bà vô đây bà đứng với tôi luôn nè. Em mong muốn Yến thay đổi gì? Phải bình tĩnh lại. Cái kinh nghiệm em xương máu là em lấy được vợ em là em cũng thấy là do em bình tĩnh cả. Cho nên là cái bình tĩnh là phải giải quyết được hết. Cái thứ hai nữa là cái tương lai nó rất là dài, cho nên là nếu mà xác định được mục tiêu nào là phải đi đến tới đích, chứ đừng bỏ ngang giữa chừng. Chứ em chỉ mong muốn vậy thôi. Còn Yến? Dạ em mong muốn anh là lo cho gia đình nhiều hơn, quan tâm tới công việc nhà nhiều hơn xíu nữa. Vậy là em vui rồi. Chị muốn hỏi là lý do gì mà em không kềm được cảm xúc với Yến? Dạ tính em hồi đó giờ vậy á chị ơi. Từ hồi nhỏ luôn á hả? Dạ. Cái cơn mà dữ nhất của em mà lúc không kềm chế được cảm xúc là em làm cái gì? Cãi nhau với ảnh á, em đập điện thoại xong rồi em dắt xe ra em đi. Dạ. Là cái cơn đó là nóng nhất đó hả? Dạ có mấy lần đập điện thoại xong rồi định ly dị đồ luôn á. vậy đó hả? Phóng xe đi xe máy hả? Dạ. Rồi những lúc đó nguy hiểm lắm á. Ủa Yến là có con chưa? Dạ có rồi, con gần 2 tuổi rưỡi rồi. 2 tuổi rưỡi rồi. Dạ. Mà con gái hay con trai? Con gái à. Con gái. Đó thì chị mới nói là chồng em á nói đúng á, có nghĩa là mình bình tĩnh mình sẽ làm được rất nhiều việc, nhất là mình là phụ nữ nữa. Thực ra thì phụ nữ thì luôn luôn phải là một cái bát nước để mà ví dụ như nhà mình mà có cái chuyện gì đó thì mình sẽ là cái người mà tưới cho cái ngọn lửa đó nó bớt nóng đi. Thì theo chị thì em nên tập lần. Lúc đó em giận chồng đúng không? Đừng thèm nghĩ tới chồng, nghĩ tới con, kềm hãm bớt lại. Thứ nhất là mình giữ bản thân mình. Nhiều khi em đi ra đường, nhiều khi ngay lúc đó em chưa kềm được, em bước chân ra đường lỡ có chuyện gì thì sao, đúng không? Rồi ví dụ đi, mình đập đồ đập đạc đi, mình nói ví dụ lỡ đi đập bậy cái nhỏ nhỏ thôi, nhưng mà lỡ một cái tô đó mà nó văng vô cái tivi rồi lỗ nữa, đúng không? Chị nói ví dụ thôi, ảnh hưởng cho mình là trước hết đã, đúng không? Thì theo chị thì Yến kèm với cái đó giống như cái sự mong muốn của chồng em. Đó, còn riêng với chồng á thì chị thấy vậy nè, em giữ cái riêng tư cho bản thân em, điều đó là đúng, nhưng chị nghĩ đó chỉ là công việc thôi. Còn với cái tình cảm á, nhất là những cái gì đã qua rồi, quá khứ, em quên hết đi. Em đừng có giữ lại nữa, bởi vì nó không mang lại một cái điều gì tốt đẹp cho cái mà em đang có hết trơn á. Cho dù đó là kỷ niệm đẹp mấy đi chăng nữa, quên hết đi. Cái hiện tại mới là cái của em. Hiện tại và tương lai em phải biết giữ. Đó nha. Còn nếu mà anh ấy yêu cầu một cái gì đó riêng tư về công việc thì mình đồng ý liền. Nhưng mà tình cảm không có riêng tư được trong chuyện này. Đó, quan điểm rõ ràng rành mạch là như vậy. Nếu mà anh muốn tôi bớt nóng, bớt khùng, anh quên những cái chuyện quá khứ tình cảm vớ vẩn của anh đi. Ha, đúng không cưng? Dạ. Đó, rồi vậy thôi. Khúc mắc là chỉ có nhiêu đó thôi. Rồi,
Cảm ơn Dạ. Long Mỹ. Dạ, cảm ơn anh Rồi, chị rất chúc nhiều. hai bạn luôn luôn hạnh phúc. Dạ. Cảm ơn rồng lớn với chim nhỏ. Xin chào. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hữu ý và bốc thăm may mắn. Chúng ta có các phần quà như sau. Trước tiên đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Biflex giúp tăng cường hệ miễn dịch, giảm cholesterol, trị giá 2.300.000 đồng. Món quà thứ hai đó chính là một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân chiết xuất từ các dưỡng chất thiên nhiên trị giá 2 triệu đồng. Và phần thưởng thứ ba rất đặc biệt đó chính là phần quà là 1 năm sử dụng miễn phí sản phẩm bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm. Và món quà thứ tư cũng đặc biệt không kém gì, đó chính là một miếng cước chùi nồi kèm theo cặp vé xem kịch tại sân khấu của chị Hồng Vân. Wow. Wow. Và bây giờ là đến phần kiểm tra hiểu ý. Các bạn đâu lưng lại và nghe kỹ câu hỏi. Chồng của bạn có bao nhiêu cái cà vạt? Xong chưa? Xin mời. 1, 2, 3. Có bao nhiêu cà vạt? Không copy nha. 1, 2. Rồi, Bảo An có bao nhiêu cái cà vạt đưa ra? Không có cái nào. Như vậy là với câu trả lời không có cái nào thì cặp vợ chồng của Bảo An sẽ được ưu tiên chọn một trong 4 màu sắc này. Dạ. Vợ em thích màu đỏ nên em chọn màu đỏ. Màu đỏ. Rồi. Thích màu hồng. Đại Long màu hồng. Mời các cặp vợ chồng chúng ta hãy tiến về cái thùng màu của mình đã chọn. Thuận và chị Vân sẽ mở trước. Mời quý vị khán giả đếm nào. 1 năm xài bột giặt, 1 năm xài bột giặt. 1, 2, 3. Wow. Xin mời hai cặp vợ chồng chúng ta chuẩn bị. Mời quý vị đếm nào. Chúc mừng Đại Long. Miếng cước chùi nồi còn có biểu tượng đó chính là sự vĩnh cửu, sự bền chặt mãi mãi, nó như dính chặt nhau, hiểu không? Và đêm nay các bạn sẽ có một cặp vé xem kịch ở tại sân khấu Chị Hồng Vân. Chúc hai vợ chồng bạn mãi mãi hạnh phúc nha. Và không quên chúc mừng cặp vợ chồng của Bảo An đã may mắn nhận được một phần quà, đó chính là một bộ sản phẩm dưỡng trắng da toàn thân Phi Thanh Vân trị giá 2 triệu đồng. Như vậy thì khán giả khi xem chương trình Vợ Chồng Son tuần này chúng ta sẽ có một cơ hội để nhận được phần quà đến từ chương trình Vợ Chồng Son. Đó chính là một bộ sản phẩm sữa ông chúa viên nang Biflex trị giá 2.300.000 đồng. Tuy nhiên để nhận được phần quà này chúng ta phải trả lời được câu hỏi của chị Vân đưa ra. Và câu hỏi đó như sau. Người chồng ở cặp đôi thứ nhất quen vợ bao lâu thì yêu? A. Yêu từ lần đầu gặp mặt. B. Quen được 2 tháng thì yêu. C. Quen được 6 tháng thì yêu. Câu thứ hai có bao nhiêu người trả lời đúng giống như bạn? Và chúng tôi mong rằng quý vị hãy nhanh tay gửi câu trả lời về cho chương trình. Biết chừng bạn sẽ là người may mắn nhận được phần quà của chương trình Vợ Chồng Son. Kính thưa quý vị, trước khi chia tay thì chương trình Vợ Chồng Son xin nói lời cảm ơn đến nhãn hàng bột giặt nhiệt A3 sạch tinh tươm đã đồng hành cùng với chương trình Vợ Chồng Son. Và bây giờ thì chúng ta tạm thời phải chia tay nhau. Nhưng mà vào mỗi tối Chủ nhật hàng tuần lúc 22 giờ chúng ta sẽ gặp lại nhau trong chương trình Vợ Chồng Son trên kênh HTV7.